Hi everyone. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ có chuyến dạo bộ ở khu chợ Làng Triều Khúc. Nhưng trước tiên thì mình sẽ nghỉ chân ở ao Triều Khúc. Khu vực này rất mát và ao cũng rất sạch. Trước mặt mình chính là chùa Hương Vân. Hello everyone. Xin chào tất cả mọi người. Chào mọi người trở lại với kênh Boom POV. Hiện tại mình đang ở phố Triều Khúc. Hôm nay hãy cùng mình dạo bộ xung quanh chợ Triều Khúc để khám phá và trải nghiệm cuộc sống của người dân nơi đây nhé. Bây giờ đang là 7 giờ sáng, nhiệt độ khoảng 29 độ C, rất mát. Mình đã thấy lối vào của chợ. Về mặt pháp lý thì đây là một hành vi làm sai quy trình nghiêm trọng. Thứ hai là bị cái tôi dẫn lối, dùng cái đầu nóng để xử lý bài toán pháp lý.
Đây có một khu ăn sáng. Tiền đâu tiêu